người đam mê máy bay không người lái ở thành phố Makassar, Indonesia đã lập thành một đội gồm 5 máy bay không người lái vận chuyển nhu yếu phẩm. Họ làm việc suốt ngày đêm để cung cấp lương thực thực phẩm cho những người đang cách ly, đã thực hiện 25 đợt giao hàng trong mỗi ngày trong tháng 7. Việc làm của họ được mọi người công nhận và cộng đồng rất cần những hoạt động đó vào lúc này. Tôi cũng hy vọng chính phủ sẽ quan tâm nhiều hơn đến những người bị ảnh hưởng. Thị trưởng thành phố Makassar cho biết, máy bay không người lái sẽ được sử dụng cho các hòn đảo ở gần đó, nơi có khoảng 800 người đang phải cách ly trên một con tàu.